Thưa các bạn, trong đời có những giọt nước mắt không phải vì nỗi buồn, mà vì hạnh phúc, vì biết ơn. Trong đám cưới hạnh phúc nhất đời mình, một chú rể đã bật khóc khi gặp lại người thầy năm xưa, người không sinh ra anh, nhưng đã sinh ra tương lai của anh. Kính mời các bạn cảm nhận câu chuyện đầy xúc động ấy trong video Giọt lệ chú rể. Sau đây là nội dung câu chuyện. Rừng sớm vùng cao như những dải lụa bạc quấn quanh sườn núi. Bản sáng tủa ẩn mình trong cái lạnh se sắt của mùa đông đến sớm. Trong căn nhà gỗ nằm chênh vênh bên dốc, cậu bé mùa A Pá đang nhóm bếp. Ngọn lửa đỏ bập bùng soi lên gương mặt sạm đen, mồ côi cha mẹ từ 5-6 tuổi. Người họ hàng thay nhau nuôi cậu, nhưng ai cũng nghèo nên Pá lớn lên trong đói khát, trong những mùa ngô thất bát nối dài. Pá chưa bao giờ biết đến con chữ. Mỗi ngày, cậu theo chân những đứa trẻ lớn tuổi lên nương phụ hái ngô, rồi chiều về gùi củi xuống chợ bán kiếm vài đồng bạc lẻ. Pá nghĩ cuộc đời mình rồi cũng như bao người đàn ông trong bản, quanh quẩn với rẫy, với nương, với cái nghèo đeo bám. Cho đến ngày thầy Hòa xuất hiện. Thầy Hòa là giáo viên từ vùng xuôi tình nguyện lên huyện miền núi xa xôi. Lần đầu đặt chân lên bản, thầy đã bất ngờ vì cái nghèo và sự mù chữ của bọn trẻ nơi đây. Nhưng thầy không chùn bước, tự tay dựng lớp học bằng tre nứa cũ, tự tay kẻ bảng, tới từng nhà vận động học sinh đến lớp. Khi thầy gặp Pá, cậu bé đang ngồi một mình bên phiến đá, ánh mắt đượm buồn. Thầy ngồi xuống cạnh, hỏi nhỏ: "Con có muốn đi học không?" Pá lắc đầu, vừa vì ngại, vừa vì sợ. Nhưng ngay trong ánh mắt ấy, thầy Hòa thấy một chút gì như khát khao. Thầy không bỏ cuộc. Suốt gần nửa tháng, ngày nào thầy cũng ghé vào nhà người họ của Pá. Cuối cùng, Pá lấy hết can đảm đứng trước cửa lớp học tạm bợ, rụt rè bước vào. Thầy Hòa xoa đầu cậu: "Từ hôm nay, thầy sẽ dạy con đọc, dạy con viết, dạy con biết ước mơ." Nét chữ đầu tiên Pá viết méo mó như con sâu bò, cộng trừ nhân chia đều khó khăn. Nhưng mỗi khi cậu nản, tiếng thầy lại vang lên dịu dàng: "Không sao, chúng ta làm lại lần nữa nhé." Những người trong bản thấy thầy nghèo, nhưng vẫn nhận Pá về ở cùng, chia cho cậu từng chén cơm nóng, từng tấm áo ấm. Pá gọi thầy là thầy, mà đôi khi cũng gọi bố theo thói quen của những đứa trẻ thiếu thốn tình thương. Thầy dạy Pá không chỉ con chữ mà cả cách làm người, biết chào hỏi, biết chia sẻ, biết sống có trách nhiệm. Cậu học trò bé nhỏ ấy, nhờ sự tận tâm của thầy, dần tiến bộ. Từ cậu bé mù chữ trở thành học sinh giỏi nhất lớp ghép của thầy. Năm Pá học hết cấp 3, tin cậu đổ vào trường đại học xây dựng ở Hà Nội, khiến cả bản vui như hội. Riêng thầy Hòa, đêm ấy thầy ngồi một mình bên bếp lửa, mắt cay cay vì hạnh phúc. 4 năm đại học trôi qua, Pá kể lại những ngày đầu bơ vơ ở Hà Nội, xa xôi, lạ lẫm, không biết tiếng Kinh nhiều, vừa học vừa làm thêm. Nhưng mỗi lần mệt mỏi, Pá lại nhớ lời thầy: "Con cố gắng lên, rồi sẽ có ngày tự đứng vững." Pá ra trường, làm kỹ sư công trình, từ công nhân leo dầm, đo đạc đến giám sát. Nhờ sự chăm chỉ, trung thực, Pá dần được tin tưởng, rồi lên trưởng phòng, và sau 10 năm trở thành giám đốc một công ty xây dựng lớn. Dù bận rộn công việc, hàng năm Pá vẫn dành thời gian về thăm thầy Hòa. Mỗi lần trở về, cậu mang theo món quà giản dị, bộ ấm trà, hộp bánh, cái áo len mới. Nhưng thầy thường chỉ nói: "Con đừng mua gì cả. Thầy không cần gì đâu, chỉ cần con làm việc tốt, sống tử tế là đủ." Nhà thầy Hòa ở thị trấn vùng cao giờ đã cũ, sức khỏe của thầy cũng yếu dần, chân đau tê mỏi mỗi khi trái gió trở trời. Nhưng ánh mắt thầy mỗi lần thấy Pá về vẫn sáng lên niềm vui của người gieo hạt, thấy mầm xanh đang vươn trồi, nở hoa. Rồi đến ngày Pá cưới vợ, trong lòng cậu băn khoăn mãi. Thầy già rồi, đường xa lại xấp nảy, sợ thầy đi không nổi. Pá thương thầy, nhưng nghĩ thầy nghỉ hưu, sức yếu, mời thầy đi lại vất vả thì tội. Nếu mời mà thầy không đi được thì lại băn khoăn. Nghĩ đi nghĩ lại rồi Pá quyết định: thôi, cưới xong hai vợ chồng về thăm thầy cho đàng hoàng. Pá tự nhủ. Thế nên, cậu không gửi thiệp lên bản. Nhưng tin vui lan nhanh lắm. Người cháu của thầy ở thị trấn gọi điện khoe: "Hôm nay ở bản, người ta nói chú Pá cưới vợ đấy, thầy có xuống Hà Nội dự không?" Thầy lặng người. Một lúc lâu sau thầy hỏi: "Chú Pá, không mời à?" Người cháu ngập ngừng:
chắc chú Bá ngại thầy đi xa vất vả. Thầy Hòa im lặng một lúc lâu, sau đó thầy nói, giọng run run. Dù nó không mời, thầy vẫn muốn đi. Nó là học trò đầu tiên của thầy hứa sẽ có mặt trong những ngày trọng đại của cậu ấy. Cháu giúp thầy xuống Hà Nội được không? Người cháu lo lắng. Thầy đi xa thế không sợ mệt sao? Thầy bệnh tim mà. Cô Hòa, vợ thầy nghe chuyện cũng khuyên. Ông ơi, nó không mời thì thôi. Mình già rồi, sức yếu, đi làm gì cho cực. Lỡ đi về ốm đau lại khổ. Cậu ấy không mời tức là cậu ấy ngại hoặc không muốn đấy. Thầy chỉ lắc đầu. Có thể nó ngại, nhưng nó là học trò của tôi. Ngày nó lập gia đình, tôi phải đến chúc phúc cho nó chứ. Dù chỉ đứng từ xa nhìn hạnh phúc của nó, tôi cũng phải đi. Quyết tâm của thầy làm, ai cũng rưng rưng. Cuối cùng, người cháu thu xếp xe đưa thầy vượt hơn 300 cây số xuống Hà Nội. Suốt quãng đường, thầy vừa mệt vừa lo, nhưng ánh mắt ông sáng lên hy vọng. Hôm ấy, đám cưới Bá diễn ra trong không gian lung linh, rộn ràng. Bá bận tiếp khách, nhưng trong lòng vẫn thoáng một nỗi dây dứt khó tả. Đến khi quay lại phía cửa, Bá như chết lặng. Bên cạnh người cháu trai là bóng dáng gầy gầy của thầy Hòa, chiếc áo khoác cũ bạc màu, đôi giày vải sờn, trên trán vẫn còn những giọt mồ hôi vì đi đường xa. Bá đứng sững vài giây, rồi như một đứa trẻ lao về phía thầy. Thầy Hòa, thầy đến thật rồi à? Thầy cười, nụ cười hiền hậu mà Bá đã quen suốt tuổi thơ. Thầy đến chúc phúc cho con trưởng thành thế này, thầy vui lắm. Không kìm được nữa, Bá ôm chầm lấy thầy. Giữa tiếng nhạc rộn ràng, giữa quan khách đang ngỡ ngàng, tiếng khóc nghẹn của Bá vang lên. Con xin lỗi thầy, con sợ thầy mệt, nên không dám mời. Thầy vỗ nhẹ lên vai cậu học trò giờ đã là giám đốc. Con nghĩ cho thầy là thầy vui rồi, nhưng dù con có mời hay không, thầy vẫn muốn đến, vì thầy thương con như con trai mình. Cả hội trường lặng đi, rồi nhiều người rưng rưng, có những cụ già trong họ nhà gái khẽ lau nước mắt, ngay cả vợ Bá cũng xúc động, cúi đầu chào thầy đầy kính trọng. Bá dìu thầy vào trong ghế khách quý, chăm thầy từng ly nước. Hôm ấy, có lẽ người hạnh phúc nhất không phải cô dâu hay chú rể, mà là thầy Hòa, người đã chứng kiến hạt giống mình gieo năm nào đã nở hoa rực rỡ. Cuối buổi, khi tiễn thầy ra xe, Bá đứng rất lâu, nắm đôi bàn tay đã gầy đến lộ cả gân xanh. Bá run run vì cảm động cất lời. Con thành được hôm nay, tất cả là nhờ thầy. Thầy mỉm cười nói. Thầy chỉ mở cánh cửa, còn bước đi đến đâu là do chính con. Con hãy nhớ sống tử tế, đừng quên gốc, đừng quên nơi mình lớn lên. Chiếc xe chuyển bánh, Bá đứng nhìn theo, mắt vẫn đỏ hoe. Trong lòng cậu, một điều trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết. Tình thầy trò không phải là nghĩa trong một ngày, mà là ân tình theo suốt cả đời. Giữa xã hội hiện đại, khi những giá trị truyền thống đôi khi bị xao nhãng, câu chuyện của Bá và thầy Hòa nhắc chúng ta rằng đạo nghĩa thầy trò là nét đẹp cần được gìn giữ, trân trọng và trao truyền. Nhờ những người thầy tận tâm, những đứa trẻ nghèo nơi bản xa mới có cơ hội đổi đời, và nhờ sự biết ơn sâu sắc, những người học trò trưởng thành mới góp phần làm cho cuộc sống này thêm ấm áp, nhân văn. Nếu những gì chia sẻ trong video hôm nay chạm tới trái tim, nếu bạn cảm nhận được chút ấm áp của tình người, tình thầy trò, hay chỉ một khoảnh khắc để nhìn lại chính mình, thì hãy lan tỏa tình yên này đến nhiều người hơn bạn nhé. Chỉ với một hành động nhỏ, chia sẻ video cho những ai bạn thương yêu, quý trọng, biết đâu đó lại là món quà tinh thần đúng lúc họ cần. Và nếu bạn muốn tiếp tục đồng hành trên hành trình nuôi dưỡng tình người và giữ cho tâm hồn luôn sáng, bạn hãy đăng ký kênh, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhé. Cảm ơn bạn vì đã hiện diện, đã lắng nghe và đã dành thời gian cho chính mình. Chúc bạn luôn bình yên và luôn biết cách giữ ấm trái tim cho mình, cho những người, đặc biệt là những thầy cô đã có thời gian gắn bó với cuộc đời bạn.